được. Trời chơi. Jangan sampai di mai. Cha, hey. Cô qua con kênh kể chuyện chứ. Tôi tưởng tượng là gì? Không phải ao rồi. Mệt quá. Bạn đi thế này con. Sao của bạn đi thế này? Đi đây kim chỉ ạ. Nhợ mà. Sao chị bảo là bảo điêu chứ bây giờ mày tháng 1 tháng không có video. Bây giờ em hiểu. Nhưng mà sẽ bảo không mẹ quay là phải bắt phải con ba máy còn như mình thì mình không biết, nhưng mà riêng Nguyên xong rồi là rồi video tháng 2 ngày trước 2 ngày sau xem rồi tôi bảo là chị thiếu cái này thì thiếu cái kia có tôi có kêu với em bảo là chứ mày có cách nào không chứ bây giờ tao không quay lại được, tao không có thời gian đấy.